Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mặc dù năm 2020 với nhiều khó khăn, nhưng Vbiz vẫn vô cùng sôi động với rất nhiều sản phẩm chất lượng từ các ca sĩ đình đám. Với những MV bom tấn, có lượng view lên đến hàng trăm triệu view, các nghệ sĩ này không chỉ thâu tóm top trending mà còn mang về mức doanh thu siêu khủng, không kém các YouTuber đình đám. Bạn yêu thích nhất ca sĩ nào? Liệu thần tượng của bạn có lọt top ca sĩ Việt Nam kiếm tiền nhiều nhất từ YouTube trong năm qua không? Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua danh sách 9 ca sĩ Việt Nam kiếm tiền nhiều nhất năm 2020 từ kênh YouTube của mình để có lời giải cho câu hỏi kia nhé. 9. Binz. Năm 2020, bạn có mê mẩn ca khúc Big City Boy không? Nếu có thì xin chúc mừng bạn. Bạn đã góp phần giúp Binz lọt top các ca sĩ cá kiếm nhiều nhất trên YouTube rồi đấy. Với những bài hit liên tiếp, kênh YouTube của Binz đã thu về hơn 210 triệu view. Đút túi mức doanh thu siêu khủng là hơn 80.000 đô la Mỹ, tương đương gần 2 tỷ đồng. Và tất nhiên rồi, MV Big City Boy chính là thành công lớn nhất của Binz trong năm nay và cũng là MV sở hữu lượng view cao nhất của kênh với gần 70 triệu view, đạt doanh thu hơn 28.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 600 triệu đồng. Không ngoa khi nói rằng Big City Boy chính là MV tạo sức bật rất tốt cho Binz, đưa anh trở thành rapper hàng đầu tại Vbiz, góp mặt trong chương trình đình đám rap Việt. Từ đó giúp kênh YouTube của anh nổi tiếng hơn và nhận được lượng view siêu khủng này. Cậu em của gia đình Hoa Dâm Bù hiện đang sở hữu kênh YouTube với hơn 1,5 triệu subscriber, trở thành một trong những kênh YouTube của ca sĩ có lượt follow cao nhất hiện nay. Với nhiều bản hit đình đám, Eric nhanh chóng tạo dựng được tên tuổi cũng như thu hút khán giả cho kênh YouTube của mình. Trong năm 2020, kênh của Eric đã nhận được hơn 271 triệu lượt xem, nghĩa là trung bình mỗi tháng, YouTube của Eric đạt hơn 22 triệu lượt xem. Tổng doanh thu của kênh cũng chạm mốc hơn 108.000 đô la Mỹ, tương đương gần hơn 2,4 tỷ đồng. Trong gần 300 triệu view của năm 2020 thì bản hit Em Không Sai Chúng Ta Sai của Eric đã chiếm đến hơn 1/3 với hơn 108 triệu view. Nói cách khác, MV này cũng mang về hơn 43.000 đô la Mỹ, tương đương 993 triệu đồng. 7. Bích Phương. Ca sĩ Bích Phương nổi tiếng là giọng ca ballad với hàng loạt hit gây nghiện. Chính vì vậy, kênh YouTube của cô cũng sở hữu lượng fan đông đảo với hơn 2 triệu lượt subscriber. Những ca khúc đình đám một thời của cô như Có Khi Nào Rời Xa, Chỉ Là Em Giấu Đi, Rằng Em Mãi Ở Bên, vân vân vẫn được khán giả yêu thích và lắng nghe thường xuyên. Ngoài ra, những sản phẩm mới như Đi Đu Đưa Đi, Bùa Yêu cũng nhận được triệu view nhờ sự sáng tạo mới lạ. Với số lượng lớn các bài hit từ trước đến nay, kênh YouTube của Bích Phương đã thu về hơn 283 triệu lượt view, tương đương với doanh thu hơn 113.000 đô la Mỹ, khoảng 2,6 tỷ đồng. Như vậy có nghĩa, mỗi tháng Bích Phương ngồi không vẫn có thể đút túi hơn 217 triệu đồng rồi đấy. Đúng là thu nhập của nữ ca sĩ hàng đầu Vbiz, siêu khủng luôn. Sáu. Mỹ Tâm. Chị đại của Vbiz tuy không còn hoạt động quá rầm rộ, nhưng cứ ra bài nào là hit bài đó. Chưa kể, chỉ có lượng fan vô cùng hùng hậu nên kênh YouTube của Mỹ Tâm luôn luôn duy trì lượng view ổn định. Dù mỗi ngày có rất nhiều MV của các ca sĩ được đăng tải. Năm 2020 cũng mang về cho Mỹ Tâm hơn 297 triệu lượt view, tương đương hơn 119.000 đô la Mỹ, ước tính khoảng hơn 2,7 tỷ đồng. Nếu bạn yêu thích Mỹ Tâm thì đừng quên vào kênh của chị Đại để nghe những ca khúc bất hủ nhé. Đặc biệt, các ca khúc mới của chị cũng cực kỳ hút fan. Nổi bật là MV Đúng Cũng Thành Sai mới ra mắt khoảng tháng 3 đã thu về hơn 44 triệu view, đạt doanh thu hơn 17.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 400 triệu đồng. Có thể nói, dù các ca sĩ đàn em vẫn lần lượt xuất hiện, nhưng phong độ của chị đại Vbiz Mỹ Tâm vẫn không hề suy xuyển, thậm chí còn thăng hoa hơn rất nhiều. 5. Đen Vâu. Chàng rapper với những bản nhạc cực chất chưa bao giờ làm chúng ta thất vọng đúng không nào? Nếu bạn vẫn ngày ngày nghe những câu ca quen thuộc như Về quê nuôi cá trồng rau hay Thất bại đi về nhà, thành công đi về nhà thì bạn đang góp phần tạo nên hơn 316 triệu view của anh chàng này trong năm 2020 đấy. Đằng sau con số khổng lồ này chính là hơn 2,9 tỷ đồng. Chẳng trách mà người ta nói Đen Vâu là một trong những rapper giàu có nhất Vbiz, bạn nhỉ? MV Đi Về Nhà của Đen Vâu cũng mang về cho Đen hơn 300 triệu doanh thu chỉ trong vòng khoảng một tuần. Đúng là phong độ của Đen Vâu vẫn vô cùng vững vàng bất chấp sự cạnh tranh khốc liệt của mặt trận YouTube Việt. 4. J97. Là kênh YouTube của Jack, chàng ca sĩ với hàng loạt hit đình đám như Bạc Phận, Sóng Gió, J97 vẫn nhận được sự ủng hộ rất lớn từ khán giả
dù Jack đã chuyển qua hoạt động solo. Điều này được thể hiện ở con số gần 4,9 triệu subscriber và hơn 310 triệu view trong suốt một năm qua. Thành tích này xương xương cũng mang về cho Jack gần 3 tỷ đồng doanh thu từ YouTube. MV xuất sắc nhất của Jack trong năm nay chính là một thằng con trai. Đây được coi là sản phẩm debut của anh sau khi tách ra hát solo. Với hơn 143 triệu view, MV này đã chiếm lĩnh top 1 trending và mang về hơn 1,3 tỷ cho Jack. Tiếp đến là MV Hoa Hải Đường với hơn 127 triệu view, cũng giúp Jack bỏ túi khoảng 1 tỷ đồng tiền doanh thu. Những con số biết nói này chứng minh Jack đang rất vững vàng trên con đường solo, phải không các bạn? 3. Lê Bảo Bình. Lê Bảo Bình được biết đến là một ca sĩ nhạc trẻ của Việt Nam, đang là cái tên gây sốt trong cộng đồng mạng với loạt ca khúc nói về gia đình, cha mẹ, những người tha hương xa nhà rất nhiều ý nghĩa. Anh được rất nhiều các khán giả trẻ Việt Nam yêu mến. Đặc biệt, phong độ của anh vô cùng ổn định, gần như bài hát nào cũng lọt top trending Việt Nam. Chính vì điều đó nên YouTube của Lê Bảo Bình cũng dễ dàng trở thành một trong những kênh của ca sĩ kiếm tiền nhiều nhất năm 2020. Với hơn 340 triệu view, Lê Bảo Bình đã nhận được mức doanh thu hơn 137.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 3,1 tỷ đồng. Đặc biệt, MV Thích Thì Đến góp công lớn nhất với hơn 112 triệu view, tương đương hơn 1 tỷ đồng, chiếm đến 1/3 doanh thu của cả năm. 2. Sơn Tùng MTP. Chắc chắn không thể không nhắc đến Sơn Tùng MTP rồi, vì chàng ca sĩ này liên tục lọt top những nghệ sĩ sở hữu MV trăm triệu view khi ra mắt sản phẩm mới. Nếu là một Sky, bạn có biết thần tượng của mình nhận được bao nhiêu lượt view không? Con số là hơn 370 triệu view cho năm 2020, tương đương hơn 30 triệu view mỗi tháng, và MV Có Chắc Yêu Là Đây đóng góp nhiều nhất với hơn 113 triệu view. Nếu quy ra tiền, MV này mang về đến hơn 1 tỷ đồng doanh thu, còn tính cả năm thì Sơn Tùng MTP sẽ đút túi hơn 3,4 tỷ doanh thu YouTube cả năm. Đúng là không hổ danh ngôi sao hạng AVBeat, ngay cả kênh YouTube của Sơn Tùng MTP cũng có lượng view siêu khủng mà nhiều YouTuber chuyên nghiệp phải mơ ước. 1. KICM. Vị trí này thuộc về người bạn anh ý một thời của Jack, đó là KICM. Kênh YouTube của KICM hiện có lượng view khá ổn định nhờ những video cũ từng kết hợp với Jack như Sóng Gió, Bạc Phận, Em Gì Ơi, vân vân. Ngoài ra, KICM cũng cho ra mắt những sản phẩm âm nhạc mới nhưng chưa thể đạt được mốc 100 triệu view như xưa. Tuy nhiên, trong năm 2020, KICM cũng mang về lượng view lên đến gần 600 triệu view, tương đương khoảng 5,4 tỷ. Năm nay, MV Ai Mang Cô Đơn Đi do KICM và ABJ trình bày đạt mức gần 70 triệu view, là một trong những sản phẩm xuất sắc nhất của kênh YouTube này. Chỉ tính riêng doanh thu từ Ai Mang Cô Đơn Đi, KICM đã thu về hơn 640 triệu đồng. Có thể thấy, sau khi Jack ra đi, KICM vẫn giữ phong độ tương đối ổn. Bạn có thích những MV của KICM gần đây không? Hãy để lại comment cho chúng mình nhé! Trên đây là 9 ca sĩ Việt Nam kiếm tiền khủng nhất năm 2020 trên kênh YouTube. Bạn đã từng cày view cho kênh nào rồi? Hãy để lại comment cho chúng mình biết nhé! Đừng quên like, share và ấn nút subscribe để chúng mình có thêm động lực sản xuất video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế Giới Hôm Nay.